Thưa quý vị và các bạn, từ năm 2000, Việt Nam đã đề cử với Ủy ban báo quốc tế 10 tên bão, trong đó có bão Trami, tên tiếng Việt là Trà My. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ năm 2000, Việt Nam đã đề cử với Ủy ban báo quốc tế về tên các cơn bão trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương với 10 tên bão bao gồm Sơn Tinh, Lekima, Ba Vì, Côn Sơn, Sơn Ca, Trà My, Hạ Long, Vam Cỏ, Sông Đà, Sao La. 신사숙녀 여러분, 베트남은 2000년부터 국제태풍위원회에 태풍 짜미, 트라미를 포함해 10개의 폭풍 이름을 지명했습니다. 국립수문기상예보센터에 따르면 2000년부터 베트남은 다음을 포함한 10개의 폭풍 이름을 가진 북서태평양 지역의 폭풍 이름에 대한 국제태풍위원회를 지명했습니다. 레키마, 리커머, BAU, 콘손, 칸손, 송카, 손CA, 트라미, 하롱, 뱀코, 뱀시오, 송더, 사올라. Năm 2021, Việt Nam có đề nghị đổi tên cơn bão khi bão gây thiệt hại hoặc do các nước yêu cầu đổi. Từ năm 2000 khi đề nghị đến nay đã có các thay đổi như sau. Sao Mai, tên cũ, được đổi tên thành Sơn Tinh tên được đổi vào năm 2008. Lekima, tên cũ, được đổi tên thành Cỏ May tên được đổi vào năm 2021. Vamco, tên cũ, được đổi tên thành Bằng Lăng tên được đổi vào năm 2022. Côn Sơn, tên cũ, được đổi tên thành Lúc Bình, tên được đổi vào năm 2024. Sao La, tên được Philippines đề nghị đổi. Hiện nay, tên cơn bão do Việt Nam đề xuất đặt tên trên hệ thống Ủy ban báo và tổ chức WMO. Đến thời điểm tháng 10 năm 2024, có 10 tên cơn bão bao gồm Sơn Tinh, Cỏ May, Ba Vì, Lục Bình, Sơn Ca, Trà My, Hạ Long, Bằng Lăng, Sông Đà, Sao La. 2021년 베트남은 폭풍으로 인해 피해가 발생하거나 다른 국가에서 변경을 요청할 경우 폭풍의 이름을 변경하자고 제안했습니다. 2000년 제안 이후 현재까지 다음과 같은 변화가 있었습니다. 사오마이, 이전 이름은 손틴으로 이름이 변경되었습니다. 손틴의 이름은 2008년에 변경됨. 레키마, 구명칭은 코메이, 2021년 코메이 명칭 변경로 명칭이 변경됐다. 뱀코, 구 이름은 방랭으로 이름이 변경되었습니다. 방랭 이름은 2022년에 변경됨. 칸선, 이전 이름은 룩빈, 2024년 이름 변경으로 이름이 변경되었습니다. 세이올러, 필리핀에서 변경 제안한 이름. 현재 폭풍위원회 및 WMO 조직 시스템 2024년 10월까지 에서 베트남이 제안한 폭풍 이름에는 다음을 포함한 10개의 폭풍 이름이 있습니다. 선틴, 손틴, 공동 5월, 시오 메이, 바비, BAU, 룩빈, 릭빈, 송카, 손CA, 트라미, 하롱, 방랭, 송더, 사올라. Bão được đặt tên như thế nào? Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão có nhiều cách gọi khác nhau tùy thuộc vào khu vực phát sinh bão. Bão hình thành trên biển Đại Tây Dương, gọi là hurricane. Bão hình thành trên biển Thái Bình Dương, gọi là typhoon. Bão hình thành trên biển Ấn Độ Dương, gọi là tropical cyclone. Các cơn bão có thể tồn tại trên biển trung bình từ 7-8 ngày hoặc lâu hơn. Trên cùng một khu vực, cùng một thời gian có thể có từ 2 đến 3 cơn bão tồn tại, thậm chí có thể nhiều hơn. Vì vậy, người ta đã đặt tên cho các cơn bão để tránh nhầm lẫn trong việc đưa ra các thông tin về từng cơn bão. Trong thời gian xảy ra chiến tranh thế giới thứ hai, các nhà khí tượng lục quân và hải quân Mỹ đã dùng tên của phụ nữ để đặt tên cho các cơn bão. Các cơn bão ở Đông Bắc Thái Bình Dương được đặt theo tên phụ nữ từ năm 1959.
1960 đến năm 1978 sử dụng cả tên nữ giới và nam giới. Ở vùng Bắc Ấn Độ Dương, các cơn bão nhiệt đới không được đặt tên. Ở Tây Nam Ấn Độ Dương, bão bắt đầu được đặt tên từ năm 1960. Ở vùng Australia và Nam Thái Bình Dương, bão bắt đầu được đặt tên theo tên phụ nữ từ năm 1964 đến năm 1973 thì sử dụng cả tên nam giới. 폭풍의 이름은 어떻게 지정되나요? 국립수문기상예보센터에 따르면 폭풍은 폭풍이 발생하는 지역에 따라 다양한 이름을 갖습니다. 대서양에서 형성되는 폭풍, 허리케인이라고 합니다. 태평양에서 폭풍이 형성됩니다. 태풍이라고 합니다. 인도양에서 발생하는 폭풍을 열대저기압이라고 합니다. 폭풍은 바다에서 평균 7에서 8일 이상 지속될 수 있습니다. 같은 지역에 동시에 두세 개의 폭풍이 발생할 수 있으며 어쩌면 그보다 더 많을 수도 있습니다. 따라서 사람들은 각 폭풍에 대한 정보를 제공할 때 혼란을 피하기 위해 폭풍의 이름을 붙였습니다. 제2차 세계대전 중에 미 육군과 해군 기상학자들은 폭풍의 이름을 지정하기 위해 여성의 이름을 사용했습니다. 북동태평양의 폭풍은 1959년부터 1960년까지, 1978년까지 여성 이름과 남성 이름을 모두 사용하여 여성의 이름을 따서 명명되었습니다. 북인도양에서는 열대저기압이 명명되지 않았습니다. 인도양 남서부 폭풍은 1960년부터 이름이 붙여지기 시작했습니다. 호주와 남태평양에서는 1964년부터 폭풍의 이름이 여성의 이름을 따서 명명되기 시작했고 1973년에는 남성의 이름도 명명되었습니다. Trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương, bao gồm cả Biển Đông, bão được đặt tên như thế nào? Các cơn bão trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương, bao gồm cả Biển Đông của Việt Nam, được đặt tên theo tên phụ nữ chính thức bắt đầu từ năm 1945 và đến năm 1979 thì bắt đầu sử dụng cả tên của nam giới, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000. Các cơn bão ở Tây Bắc Thái Bình Dương được đặt tên theo danh sách các tên mới và rất khác nhau. Các tên mới được bổ sung gồm các tên do 14 nước và vùng lãnh thổ thuộc khu vực châu Á-Thái Bình Dương là thành viên Ủy ban bão của Tổ chức Khí tượng Thế giới đề xuất. Mỗi thành viên cung cấp 10 tên, tạo thành danh sách 140 tên bão. Các cơn bão hình thành trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương được Tổ chức Khí tượng Thế giới, WMO, ủy quyền cho Trung tâm Bão nhiệt đới Tokyo thuộc Cơ quan Khí tượng Nhật Bản đặt tên. 북서태평양 지역, 동해 포함에서 폭풍의 이름은 어떻게 지정되나요? 북서태평양 지역, 베트남 동해 포함의 폭풍은 1945년부터 공식적으로 여성의 이름을 따서 명명됐고 1979년부터는 남성의 이름도 사용하기 시작했다. 2000년 1월 1일 이후 태평양 북서부의 폭풍은 새롭고 매우 다른 이름 목록으로 명명되었습니다. 새로 추가된 이름에는 세계기상기구, WMO, 폭풍위원회, 스톰 커미티, 회원국인 아시아태평양 지역 14개 국가 및 지역에서 제안한 이름이 포함됐다. 각 회원은 10개의 이름을 제공하여 140개의 폭풍 이름 목록을 만들었습니다. 북서태평양 지역에서 형성되는 폭풍은 일본 기상청 산하 도쿄 열대폭풍경보센터에 의해 세계기상기구, WMO에 의해 명명됩니다. Danh sách các tên bão mới có hai sự khác biệt so với trước đây. Thứ nhất, rất ít tên bão là tên riêng của người mà phần lớn là tên các loài hoa, các loài chim, các loài cây cỏ, các động vật và thậm chí là tên các món ăn. Thứ hai, danh sách tên bão không được sắp xếp theo thứ tự các chữ cái mà sắp xếp theo thứ tự chữ cái của tên các nước đề xuất tên. Một điều cần lưu ý là sau một vài năm tổng kết, với các cơn bão gây ra thiệt hại nặng nề cho các nước đóng góp tên thì tên các cơn bão đó sẽ được đưa ra khỏi danh sách tên bão và được thay thế bằng một tên mới. Do vậy, danh sách các tên bão trên là không cố định và luôn có sự bổ sung. 새로운 폭풍 이름 목록에는 이전 목록과 두 가지 차이점이 있습니다. 첫째, 폭풍 이름은 개인의 이름인 경우가 거의 없지만 대부분은 꽃, 새, 식물, 동물, 심지어 요리의 이름입니다. 둘째, 폭풍 이름 목록은 알파벳 순서가 아닌 이름을 제한한 국가 이름을 기준으로 알파벳 순서로 정렬되어 있습니다. 한 가지 주목할 점은 이름을 제공하는 국가에 큰 피해를 입히는 폭풍과 함께 몇 년간의 검토 후에 해당 폭풍 이름이 폭풍 이름 목록에서 제거되고 새로운 이름으로 대체된다는 것입니다.
따라서 위의 폭풍 이름 목록은 고정되어 있지 않으며 항상 보완됩니다.